A-di-đà-phật. Ngồi trên đảnh núi Liên Đài, tu hành tầm đạo một mai cứu ai đời. Lãng thiên một cõi xa chơi, non cao đánh thường thanh thơi vô cùng. Phất phơ liễu yếu lạnh lùng tòng mai. Mùa xuân hứng cảnh ơi, lầu đài lúc còn xác thịt thế tài hùng anh. Tướng di mây phổ nhiễu đoan, bồng lai một còi hữu danh chữ đề. Kể từ tiên cảnh ta về, non bồng ta ở dưới kề mấy năm. Dạo chơi tầm bực tri âm, nay vì thương chúng trần gian phản hồi. Nghĩ mình trong sạch đã rồi, đào tiên tạm thực về ngồi cõi xa. Phong trần tâm đã rời ra, ngọc thanh là hiệu ai mà dám tranh. Ngài ra chơi chốn rừng xanh, tối về kinh kệ cưới canh mặt người. Xuống trần lỡ khóc lỡ cười, hát vui đào mần vuông tròn chẳng xong. Chừng nào xấu nọ quá long, trần gian mới rõ tâm lòng thần tiên. Thương đời tai mượn bút nghiêng, thở than ít tiếng dài phiền lòng son. Bắt đầu cha nọ là con, thân này thương chung hao mòn từ đây. Minh hoàng chơi ngự đài mây, gầm trong thế sự còn đầy gian truân. Đòi đưa cưới kẻ trăm luân, đặng
chờ dần đến mới mừng Chúa tôi. Thảm thương thế sự lắm môi, dễ đầy thế thảm lắm hồi mê ly. Dạo chơi lục tinh một khi, trước đưa người tục tu trì xa khơi. Nó chiều rồi lại đôi mới, dưới trần sắp dưới bình trời từ đây. Khuyên rằng sớm liệu bắp khoai, cháo rau đỡ già tháng ngày cho qua. Nhân cùng bốn đảo gần xa, tu hành trì chí mới là liệu mai. Nguyện cầu qua khỏi nạn tai, đặng coi tiên thánh lầu đài quốc dương. Niệm Phật nào đợi mùi hương, miệng tâm thành kính tòa chương cùng gần. Lão sao để bắt non tầng, quân phiền tham ban sai gần cùng qua. Trăm phận cho rõ tài ba, cùng nhau dành dực mới là thấy phương. Khổ lao đà sắp đến nơi, thế gian bớt miệng kêu mời cõi âm. Dầu cho có xa xăm, cùng là rắn tới viên thâm dương trần. Ngũ hành cùng các chư thần, từ đây sắp đến xuống gần chung sanh. Chốn kia treo sợi chỉ mình, chẳng lo thân phận lối dành bướm mong. Hiểu chung hãy liệu cho xong, đến chừng gặp Chúa mới mong trở về. Bây giờ kẻ sợ người tề, hiền lương đến hỏi cùng kề với nhau. Phật trời chẳng ơi luận nghèo giàu, ai nhiều phước đức được vào cõi tiên.
phần thì cũng hữu duyên. Sửa tâm hiền đức cõi tiên cùng gần. Ta mang mình thịt xác trần, ra tay dắt chúng được gần bồng lai. Mai sao nhiều cuộc đất cài, đua nhau mà dài lâu đài cùng xa. Lập rồi cái hội long quang, đặng coi hiền đức được là bao nhiêu. Gian tài hồn xác cũng mơ tiêu, thảm thương ba tấm chính chiều ruột đau. Mặt ai tranh luận thấp cao, thương trong lệ thứ sáu sao từ đây. Chinh chinh bóng sẽ về tây, đối nhìn trần thế xác thay hề. Thương trần ta cũng ráng thề, đặng cho ba tấm liễu đề tu thân. Chẳng được đức ân thì ta chẳng phải xác thân người đời. Phật truyền ta dạy mấy lời, đặng cho trần thế thức thời tu thân. Nào là luân lý tứ ân, phải lôi đền đáp xác thân mới còn. Ai mà xưa đặng vuông tròn, lòng dân đến hồi lâu xóm vừa kề. Thương đời dân vật sai mê, làm điều gian ác thảm thế sau này. Kỳ từ hầu hạ bên thầy, vào ra chầu trực đài mấy cùng gần. Tuy là nương giữa non tầng, ngày sau thế cuộc xoay dần về nam. Qua sông nhờ được câu lam, tu hành nào đợi chúa ám làm gì. Bây giờ bạc lòn với chì, nửa sao lọc lại dứt tì cùng chi.
bờ dần chớ có dài mê. Trung lương chánh trực giữa trên đài mây, mạng lo dây gỗ tối ngày, chẳng lo rèn đúc trí tài hiền lương. Thân này ăn tuyết năm sương, chẳng than chẳng thở vì thương thế trần. Theo thầy giảng giải nhiều lần, dương gian nào biết thế trần nào hay. Cầu cho dân khỏi nạn tai, qua nơi khổ nào mặt ai chỉ cười. Bạc đâu dám sánh vàng mười, ô mê mà lại chê cười thần tiên. Giả từ sơn lâm lâm tuyền, về đây hội hiệp xã duyên tơ thầy. Ở rừng bản giới cáo cày, bây giờ xuống thế cáo cày lìa xa. Thiên cơ biến đổi càng quay, gầm trong thế giới còn đôi ba phần. Mau mau kiếp kiếp chuyên cần, chúng sanh còn có lập thân hồi này. Tuần hoàn thiên địa đổi xây, cảm thương trần hạ lòng đây chẳng sờn. Cũng còn kẻ ghét người hờn, vì không rõ hiểu xa vốn của thầy. Hổ lang thú muôn bày, lớp bay lớp dài sau này đã đoán. Ai mà ăn ở nghênh ngang, đón đường nói bắt sẽ tan xác hồn. Chữ rằng qua phước vô môn, đau đầu cũng phải xác hồn tiêu tan. Khuyên người hữu phước giàu sang, mau mau làm phước làm doan cho rồi, để sao khói đứng khôn ngồi, thương nhà tiếc của biết hồi nào nguôi. Ai mà ăn ở ngược xuôi, bị nơi rắn rít chẳng vui đâu làng.
rằng to tên gọi ơi mạng xà trên rừng nó xuống nó tha dương trần ai mà tu tịnh chuyên cần làm đường ngay thân có thần độ cho thương đời hết dài cần lo chẳng lo niệm Phật nhỏ to làm gì tu là tâm trí nhu mì tu hiền tu thảo dễ thì cho xong tu cầu cứu giấc tội tâm về cho ba tánh máu hồng bớt rơi tu cầu cha mẹ thánh thơi quốc dương thủy thổ chiều mới phản hồi tu đền nợ thế cho rồi thì sao mới được đứng ngồi tòa xem người tu phải lắm ơi em đừng ham sắc lịch lắm phen lùi mình tu là sửa tròn ân tình tào khang chồng vợ bố kình đừng phai tô cầu đức Phật Như Lai cứu dân qua khỏi nạn tai bụi này chữ tô chớ khá trễ chạy phải trao phải sửa nghe thầy dạy khuyên ra đời xứng hiểu không điên nào ai có rõ thần tiên là gì tôi không cần lại cần quỳ ngồi đâu cũng sửa vậy thì mới mau trí hiền tâm đức chui lao giải công lộc kỳ thì thao ra vàng vinh hoa phú quý chẳng màng ra hoài ra lực cởi thoảng xa chơi con sông dòng nước chiều mới dốc lòng trả nợ nước đời cho sông chừng nào bốn đạo hiểu thông thiên cơ đạo lý để lòng mới thôi chữ vinh chữ ơi nhục mấy hồi đến khi thất dần làm mồi yêu tinh tôi
rèn tâm trí cho mình. Tánh kia thành kiến phỉ tình chùi lao. Hiểu rồi những việc lao đao, ở cùng cô bác làm sao cho tròn. Kính yêu nào phải hao mòn, ở cho phải nghĩa lòng son mới vừa. Nghinh ngang hỗn ẩu ơi, phải trường bà con nội ngoại và thưa mới làm. Sớm giềng phải ở thật thà, dầu không quen biết cùng là như quen. Ở cho cha mẹ ngợi khen, gặp người lâm nạn đua che giúp giùm. Xác thân là cái gông cùm, nếu làm chẳng trọn thú hùm sẽ thấy. Cho rồi nhân nghĩa mới hay, lễ nghi phong quá đổi thay làm gì. Từ đây biên đổi dị kỳ, dương thế chuyện gì cũng có chuyện lai. Rèn tâm cho được thẳng ngay, khỏi nơi tà quỷ một mai thấy đời. Cũng là người ở trong trời, cớ sao ăn ở nhiều lời ngôn ngang. Hung hăng ý của giàu sang, chẳng kiên trời Phật mê mang ý tiền. Dài rồi cái đạo tu hiền, làm trai nhỏ tuổi tình duyên đang nồng. Cũng đừng ghẹo gái có chồng, cũng đừng phá hoại chữ đồng gái chính. Ra đường chọc ghẹo gái xinh, nửa sao mắc phải yêu tinh hư mình. Sự cho vẹn chữ nghĩa tình, dâng lời cha mẹ ơi mà nhìn gia căn. Nghiêm đường chiếu linh cho an, loạn luân càng kỳ hô mang tiếng đời. Anh em đừng có đổi dời, phủ phàm giữa muối xe lơi nghĩa tình. Tuy là trời đất rộng thinh, có thần xem xét phân minh cho ai người.
vô duyên chưa nói mà cười, chưa đi mà chạy hỡi người vô duyên. Lớn lên phận gái cần chuyên, làm ăn thì phải cho xiên mới làm. Phải gìn dục dòng lòng ta, đừng chiều theo nó vậy mà hư thân. Nghe lời cha mẹ cân phân, tám tùng vẫn giữ lập thân buổi này. Tình duyên chẳng kiếp thì chạy, chớ đừng cái lình gió mây ngoài tình. Đi thương về cũng phải trình, công dung ngôn hành thân mình phải trao. Công là phải sửa làm sao, làm ăn các việc tầm phào chẳng nên. Mình là gái mới lớn lên, đừng cho công việc hơi hơn mới làm. Chữ dung là phận đàn bà, dốc hình tươi tắn đứng đi dịu dàng. Dầu cho mắt chữ nghèo nàn, cũng là phải sửa phải sang mới màu. Ngôn là lời nói mặc dầu, cũng cho nghiêm chỉnh mới hầu khôn ngoan. Đừng dùng lời tiếng phán ngang, thì cha với mẹ mới an tâm lòng. Hành là đức tánh phải không, ở cùng chòm xóm đừng cho mất lòng. Bốn điều nếu đã làm xong, cùng gìn chữ phục tòng sống thân. Dạy rồi nhân truyền đức ân, phận làm cha mẹ sớ phân lẻ nào. Lỗi lầm chớ có hùng hào, đừng chửi đừng rủa đừng cào đừng bươi. Đem lời hiền đức tốt tươi, đặng mà giáo quá vàng mười chẳng hơn. Cũng đừng gây gỗ dần hờn, cho con bắt trước xạ vương mới làm. Nam mô sáu chữ
đàn. Từ bi tế độ dễ màng chúng sanh, xưa nay sao chữ lành tâm chẳng ai chịu khó niệm sanh. Thử coi trì tâm thì quá ít nói, bây giờ dùng thử mà coi lẽ nào. Rạch tim đêm để nó vào thì là mới khỏi máu đào tuôn rơi. Để sao đến việc ta tới, rồi tu sao kịp chiều mới cho thành. Ngày nay chim đã gặp cành, chẳng lo đầu lại cho ai gành gió mưa. Tu hành nhiều kẻ chẳng mặc ai dèm xiêm sớm trưa chẳng màng. Gặm trong thế sự ơi trần hoàng, người hung người ác tà gian cùng nhiều. Thương đời ta mới đánh liều, mong người tu tịnh ít nhiều cùng hai. Muốn tu còn đợi chiều mai, khuyên người rèn sớm thì xài lâu hơn. Những người có của tiền dư hãy nên bố thí dành tư làm gì. Sao đây nhiều chuyện ly kỳ, kể sao cho chiếc dễ thì dân ôi. Tại sao chẳng cúng che sôi, bởi vì tận thế Phật thôi ăn chè. Cũng không có ai muốn qua quyền lầu đài sơn phết cùng là chẳng ham. Ai chê khờ dại cũng cam, chớ tội cũng chẳng có ham lầu đài. Chữ tu hãy ráng ơi miệt mài, đừng kê dân dài đừng nê mau lâu. Giáo khuyên khắp hết đâu đâu,
điều mây dối mới hầu thấy ta. Đừng theo lũ quỷ lũ ma, cũng kiến nó mà nó phải ăn quên. Chết rồi cùng bớt cốc kèn, trong đờn lễ nhạc tế sen ít gì. Đàn nhu thầy lễ ơi cùng kỳ, mắc phải chuyện gì phú phục bình hưng. Lại thêm đàn địch tưng tưng, đem con heo sống mà dưng làm gì. Chủ gia kẻ lại ơi, người quỳ làm chuyện gì kỳ giả dối hay không. Nếu không thì trả lời không, bằng mà có dối thì hồng sửa đi. Thương đời ta luôn sâu bi, học nhỏ cứ mãi làm thi nhào đời. Súng đùi ngắm chuyện trên trời, tình duyên cả nước dậy thời dỗi con. Thấy đời ta cũng mơ hiếu dồn, học nhỏ mà chẳng làm tròn nghĩa nhân. Khuê mình chẳng có ai hơn, nhờ làm thuốc bắt đỡ cơn túng nghèo. Hiền nhân chẳng chịu làm theo, đời ai có bình túng nghèo chẳng tha. Hốt thời các bạn các ba, nó đòi năm các người ta hoảng hồn. Lành bay còn ác lại tồn, đến chừng lập hội xác hồn lìa xa. Mây âm thầy thuốc lan xa, cùng là mố mật người ta lấy tiền. Xin trong anh chị đừng phiền, đồng bạc đồng tiền là thứ phi ân. Muốn sao giữa được các lần, hãy nên trao sửa hiền nhân mới làm.
Những người quê dốt thật thà cũng nên tu niệm nhờ mà thân sao lập đời mới biết thấp cao. Bây giờ chưa biết ai thao ai chỉ. Đời xưa có ngủ duyên kỳ đêm tài học thuốc hiến thì cho dân. Người xưa còn chẳng cần thân miệng cho trong nước chúng dân được nhờ. Để tâm yên lặng như tờ nghĩ suy lời lẽ tỏ mờ thế nào. Luận xem thế sự thấp cao, khuyên dân hãy bớt làm màu hiếu nhi. Bớt bỏ rình rang một khi, nếu cha mẹ chết làm y lời này là lời truyền giáo của thầy. Bóng qua cầu Phật hiếp dày đi chôn, còn mình muốn đãi làng thôn thì là tùy ý đáp ngôn cho người. Gặm trong thế sự nực cười, chẳng lo cái sửa cho người tâm ngay. Mình làm chữ hiếu mới hay, chơi mướn người ngoài cầu nguyện khó siêu. Muốn cho tội lỗi mòn tiêu, thành tâm cầu nguyện sớm chiều mới hay. Một liên cuối mẹ bằng nay, nhờ người hiếu hành tâm dài từ bi. Ai ai hãy ráng mà suy, thương đời ta tỏ chuyện ni rõ ràng. Làm tuần tra rượu xinh xoan, rồi thì chửi lộn mà ăn nổi gì. Dương trần làm chuyện dĩ kỳ, tạo nhiều cánh giả chân thì chẳng theo. Của tiền chớ có ai bỏ theo, chết rồi tế lễ bò heo làm gì.
Nếu ai biết chữ tu trì, cha mẹ còn sống vậy thì cho ăn. Không làm để ở lung lăng, chửi cha mắng mẹ lăng xăng thiếu gì. Ở cho biết nhường, biết tùy vui lòng cha mẹ dễ thì mới ngoan. Đạo lại vốn thiệt cái đàn, ta ra sức dọn cho toàn chúng sanh. Thôi thôi bớt miệng hùng anh, ở nơi cửa khẩu thiết kỳ rành tiếng ni. Chưng bài quân tử làm chi, của đồ hố bịch dễ thì xưng hô. Lũ đàn lũ điếm hồ đồ, anh hùng quân tử xưng hô rền trời. Gặp ai mắc nạn cười chơi, chớ không ra sức giúp đời điều chi. Hổ mình là bậc tu mi, chưa tròn bốn phần mà tí tôn mình. Kể từ thượng lộ đăng trình, vào nam ra bắc mặt tình bốn phi. Khuyên răng trần thế một khi, tuồng đời sắp hại bằng ni rõ ràng. Dương gian làm quyển nói càng, cùng sớm cuối làng đâu cũng như đâu. Hỏi reo dục trong nhiều câu, sai đồng khiến quỷ nói lâu nực cười. Ta khuyên hết thảy các người, nhiều chuyện trò cười hãy bỏ bớt đi. Đừng hò đừng réo làm chi, nghìn ngàn kiểu môi có khi hại mình. Nghe không thì cũng mơ mặt tình, nói cho rõ rệt dân tin không làm. Quan âm Nam Hải ơi Phổ Đà, cùng thầy ra lệnh nên ta giáo truyền. Thánh thần không phải thiếu tiền, mà kêu mà reo xuống trần mà sai.
Nam mô Quan Âm Như Lai, cầu xin chư Phật cứu nay dương trần. Khuyên đừng chửi thăm mắng thần, xưa nay thứ lỗi thế trần chẳng kiên. Lương thần ghi chép liên miên, nào tội nào phước dưới miền trần gian. Tối quay thượng đế ngọc hoàng, dương trần hung ác đã đoan quá nhiều. Chúng sanh ngang ngược ơi làm liều, ngọc hoàng ngài muốn xử tiêu cho rồi. Minh dương khó đứng khôn ngồi, tham thương lê thứ mắt hồi gian truân. Trước đền mắt ngọc lùi rưng, quý yêu ba tánh biết chừng nào nguôi. Làm sao cho già được vui, cúi đầu lại Phật cầu xin cứu trần. Lời khuyên xưa cũng ơi một lần, nay mượn xác trần xuống bút ra cơ. Khôn ngoan nghe nói ngần ngơ, ngu si thì tưởng như thơ biến đời. Ở đâu cũng Phật ơi, cùng trời tâm thành chí nguyện xem mi đời khó chi. Văn thù Bồ Tát từ bi, chèo thuyền bát nhã cứu thì trần gian. Gió đưa lướt sóng bơm loan, rước người tu niệm xuê xoan phỉ tình. Ai mà ta dài chẳng nhìn thì sao, đừng trách nhi mất tình yêu đương. Bàn môn tài phép nào tường, kêu trời dầm đất cùng thì già dân. Nói cho trần thế liệu toan, chớ theo tá đạo mà tan xác hồn. Nó làm nhiều phép nhiều môn, bùa mê thuốc lô mê hồn chúng sanh.
thành binh xây đầu ơi cùng dành. Nếu tin thời mắt tan tành về sao? Bây giờ bất luận người nào không dùng của thế sắc màu cùng không nói cho bốn đạo ơi rõ lòng ấy là chân chánh mới hồng vinh giang. Địa tiên tài phép đa đoan phi đạo bội kiếm mê mang mắt trần. Phật truyền thâu hết phép thần cứu an ba tánh một lần nạn nguy. Phiên binh bốn phía tứ gì kể sao cho xiết chuyện ni sao này. Lớp thì thu ác vậy đây, lớp thì tranh đấu tối ngày chẳng thôi. Kẻ hung chừng đó làm mồi cho bày ác thú đền bồi tội xương. Bây giờ còn mãi ơi lọc lường chẳng lo kiếm chỗ đục mưa sao này. Hiền lành chừng đó xâm dày quân như thần cổng lạc mấy ngày vui chơi. Đến đó ta mới mừng cười nhìn xem ngọc đế giữa trời đình phân. Thiên hoàng mở cửa các nghi lần, địa hoàng cũng mở mấy từng ngục môn. Mời cửa xem thấy ghê hồn, cho trần coi thử có ai mà hay không. Nhân hoàng cũng lấy lẽ công cùng đồng trừng trị kẻ lòng tà gian. Ấy là đến lúc xê sang tam hoàng trở lại là đời thượng quân. Khuyên dân lòng chớ có sờn, ráng tu thì được xem đàn trên mây. Người hung chết đất chật thay,
nhìn xem bác thảm ngày dài cho dân. Mấy người còn được xác thân thì là đài ngọc như các lần mới kề. Bây giờ kẻ nhung mơ người trẻ chê tai rằng dài rằng khờ cùng cam. Dương trần bỏ bớt tánh tham, đừng chơi cờ bạc, đừng làm ác gian. Để sao coi hội coi hàng, coi tiếng coi Phật mới ngoan bởi trần. Đêm đàn đi thỏa chớ gần, để sao xem thấy non tầng xôn xao. Tuy nghèo dùng đỡ cháo rau, bền lòng niệm Phật thì sao thanh nhàn. Đừng quen thói cũ ơi, làm càng trộm gà cắp vịt xóm mi làng ghét dơ. Khi xưa ta cũng làm thơ, mà đời trần hạ làm ngơ ít nhìn. Dạy cho trần thế phỉ tình, đàn tiên cõi tục phân minh hai đường. Bây giờ hát bộ là thường, để sao Phật hát tỏ tường cho xem. Cái lương tuồng ấy cụ mềm tốn tiền, buồn ngủ lại thèm đồ ăn. Nhảy lui nhảy tới lăng xăng, làm tuồng mèo má thêm nhăn cho đời. Hạ quân lòng giả ơi đổi dời, bây giờ khổ não đến đời là đây. Ráng nghe lời dạy ơi của thầy, để chừng đến việc kiếm thầy khói ra. Tây phương thầy lại quá xa, nên ta mới nói càng lời dân nghe. Đừng ham lên ngựa xuống xe, ăn xài phí của lụa the làm gì.
xuống trần ta dài cố lì cốt cho trần thế nghe thì mới thôi. Ngày nay xe lết xe lôi đúng lời truyền sấm của hồi đời lên. Lại năm dòng rắn ngựa dê chúng sanh thế giới hề thay phơi. Tràng trình truyền sấm mấy lời ngày nay dân chúng dễ thời ráng chi. Hiền nhân bổn phận tu mi hãy mau thức tình kiếm thì quyền cơ. Ngọn đèn khi tỏ khi mờ chúng sanh còn đợi còn chờ chuyện chi. Trên trời xuất hiện tử vi hoàng minh sáng suốt vậy thì dân ôi. Thương dân khó đứng khôn ngồi xót xa già ngọc bồi hồi tâm trung. Do giọng thì còi cây rung phương xa có giặc thung dung đằng nào. Trời Tây chúng nó hùng hào đêm lòng gây gỗ máu đào mới tuôn. Cầu trời cho chúng qua chuông thế gian yên lặng hát tuồng khải ca. Tây phương tuy ở cõi xa thành tâm thì cõi Phật mà đáo lai. Ước mong dân khỏi nạn tai dắt diều tiên cảnh bồng lai nhiều người. Xem trần khói nổi vui cười lo giàu lo lợi chẳng rồi bớ dân. Mẹ cha là kẻ trọng ân dưỡng nuôi bao hiếu lúc thân yếu vàng. Dường linh đơm quái mới làm có chi cung nấy vậy mà dân ôi. Ta lại thân phận làm tôi phải đền phải đáp cho rồi mới hay. Mặc ai tranh luận đấu tài
khuyên dân nên hãy miết mài chữ tu. Giảng này ra cuối mùa thu, dạy ăn dạy ở chữ tu vuông tròn. Học theo mối đạo làm con, luận xem học mới mấy đoan đời này. Dân mình sửa mặt sửa mài áo quần láng mướt ngày dài ăn chơi, dọn xem hình dốc lại lời ra đường ăn nói những lời nguyện qua. Trong tâm nhớ những ơi điều tàn, lời ăn tiếng nói thiệt là quái lắm. Xưng là đầu trẻ tuổi xanh, chẳng trao hiền đức học hành làm chi. Khôn ngoan thời nhân chuyện gì, cũng là lừa dối vậy thì dân quê. Người xưa nó lại khinh chê, ông cha hủ bài u mê hơn mình. Tự do trai gái kết tình, với lo trao sữa cho mình đẹp tươi. Gái trai đến tuổi đôi mươi, chẳng kiêng cha mẹ nói cười la lời. Xóa hình sửa sắc chiều mới, đang làm những chuyện trái đời vô liêm. Cớ sao chế cổ trọng kim, phụ cha phản chúa lỗi niềm tôi con. Thấy đời trần hạ thoáng gian, ai nuôi cho lớn mà còn khinh khi. Ông cha thọ trước ngu si, mà ngay mà thật hơn thì đời nay. Học hay lợi dụng tiền tài, lên quan xuống quyền ăn tài lái lê. Gặp ai đối rách cười chê, miệng kia hỉ mở chửi thề gian răng. Chẳng lo rèn trí lập thân, để làm sao trái khổ thân sao này. Giáo viên các sở các thầy, khuyên mau tính ngộ tập dài lòng
nhân. Giúp đời đừng đời trả ơn, miễn tròn bổn phận hay hơn bạc vàng. Đánh liều tay cũng mơ, nói càng cứu dân như bất luận giàu sang khó nghèo. Vinh hoa như thế ơi bọt bèo, hiền lương như bất luận khó nghèo cũng sinh. Nhắc năm giai tỉnh triều minh, nàng kiều vì hiếu y bán mình chuộc cha. Tuy là lưới lạc bôn ba, đến khi mãn hạn bạn xứ cùng nhìn. Ghét ưa tai cũng ơi mặt tình, nghiệm kiếm suy cổ biện minh thế nào. Ba giai kẻ thấp người cao, hiền thần hiếu nghĩa ráng trao cho rồi. Giang này chỉ các điều tội, khuyên dân hãy ráng mà ngồi mà suy. Thân ta ta chẳng tiếc chi, miễn cho ba tánh nạn gì cũng qua. Luận xem những việc xấu xa, chúng sanh tưởng Phật thì là hài coi. Tháng ngày như thể đưa thôi, nguyện cầu thế giới bớt ngồi chiến tranh. Ngồi buồn dân gặp chiếu mạnh, ta cho ba tánh nhị bức tranh vô hình. Ai ai cũng ráng xét mình, nếu còn tánh xấu thì rinh ra ngoài. Càng lời mãi ơi còn dài, hiếm cho trần hạ một cái bài ngủ ngôn. Tới đây ta già làng thôn, Ngọc Thanh lươi gót phi bôn Nam Kỳ. Hiền thần sách sở nêu ghi, miễu son tạc để tu mi trung thần. Thôi thôi cảnh khổ ơi hầu gần, ta khuyên dân chúng ăn cần nhìn xem. Ra đời dạy dỗ anh em, xem qua ít bằng ráng đêm vào lòng. Người tu như thế
cũng quý, cùng trong cùng nhìn. Xưa trao là phần của mình, xưa nay lời lẽ sớ kinh rõ ràng. Chừng nào tai gặp hấn hoàng, chúng sanh mới hết phàn nàn số căn. Mạnh tông xưa cũng khóc măng, đất khô này một rõ lòng hiếu nhi. Mặc ai nhạo báng khinh khi, phần ta niệm chữ từ bi độ đời. Muốn xem được như Phật được trời thì là phải ráng nghe lời dạy rằng. Bá gia cùng các chư tăng, việc tu không đợi hướng đăng làm gì. Đời cùng tôi gấp kịp thì, đặng xem báo ngọc ly kỳ năm non. Phật thương bổn đạo như con, muốn cho bổn đạo lòng son ghi lời. Nửa sao đến việc biết đời, bây giờ chưa thấy nó thời không tin. Tới đây cùng dứt giảng kinh, nếu ai biết sửa tâm linh mới màu. Nam mô lòng sơ nguyện cầu, chúc cho ba tánh muôn sầu thiêu tan. Nam mô A Di Đà Phật. Cầu Phật Tổ Phật Thầy Quán Thượng Đẳng Đại Thần, chư quan cửu thần, chư vị sơn thần, chư vị nắm non bãi núi phổ độ, ba tánh vạn dân tiêu tai tịnh sự giải thoát mê ly. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa chư quý đồng đạo, để liên tục theo đây, chúng tôi xin đọc lại bài cho ông Đỗ Văn Diễn sắp đổi đi làm việc xứ xa. Nam mô A Di Đà Phật. Ngàn dặm đường xa cách ải quan, chúc nguyện đệ tử được bình an. Mong trời nhỏ phước cho dân thiền, vô bình vô ưu muôn việc
đo giáng trì lòng ăn nhận qua. Thì giờ hạnh phúc có đầu sang, ngày nay sư đệ tuy xa cách, trời Phật ban cho sẽ hiệp hòa. Cơn này thế giới lắm phong ba, lừa lọc con tim diệt quỷ ta. Phu có cao đàn phân kẻ ơi bào, cho người lương thiện khỏi sông pha. Non nước tuy xa đâu cùng trời, cùng trời cùng Phật cùng an nơi. Một tâm ân chí nguyện cho tròn đạo, lòng chớ lo chi sự đổi dời. Nam mô A Di Đà Phật. Một giấc mơ màng, một giấc say, tình hồn mới biết cuộc trần ai. Trần ai ơi, dài đã xa phiền lưới, ráng bước qua chuông kẹo nữa hoài. Nợ thế âu toan tròn nào